6, 5, 4, 3, 2, 1. Không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trầu. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng rầu, đừng lo, có em đây mà em hiền. Ba em không khó, anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em quay anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi đường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao muôn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe em thương anh lắm đó mình ơi. Yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à, gặp đã là duyên, thôi mình sẽ cái phận. Bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em, ba chưa dễ ẹt, ai nói mà không được. Như anh nè, lấy anh hôn, chầu cao anh đưa tới giảm hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới, dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng. Này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi. Cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Tổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác gì sau ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì, chồng ơi tới luôn anh cứ chơi hết mình. Xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông dưới vui mừng. Ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Vì là vì bên anh mình băng qua cánh đồng xanh. Đồng xanh nhắm chứa tình em trọn một đời dành cho anh mãi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em quay anh rồi em không ơi anh em làm sao. Anh là trai đi đường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em khoái anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai biết nhường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao muôn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe này em thương anh lắm đó mình ơi. Bye.
duyên trời dẫn lối đôi ta, hữu duyên hồng trần kiếp này. Hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dâu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm, đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết duyên nương chung một mái nhà. Cô bạn thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cách duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết duyên nương chung một mái nhà. Cô bạn thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cách duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cách duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu.
cho nó tươi tươi lên tí xíu. Alo, một. Vâng, kính thưa ông Trung Tộc, họ nhà gái, họ nhà trai đã đến trình cái lễ nhập gia. Xin thỉnh quý ông dùng chung rượu. Ông xui thì ngồi ở ngoài. Rồi dùng rượu. Hai bên mỗi ông dùng chung rượu để mình tiến hành làm lễ. Uống ly luôn cậu. Alo, một. Vâng, kính thưa quý vị, kính mến, hôm nay vào ngày 23 tháng 2 niên Giáp Thìn, tôi sẽ thấy bên trưởng nữ có cháu gái Tiến Hạnh và bên trưởng nam có cháu trai Trung Hiếu. Hai cháu này chờ đợi với nhau cho đến ngày ông tơ bà nguyệt xe duyên kết nợ hai họ giao hòa làm thông gia và chọn ngày tháng như này và trình lên chủ quyền và báo với thượng tộc làm lễ đính hôn cho hai cháu. Trước giờ hành lễ đám đường, tôi xin trình nạp lễ. Lễ nạp gồm có một khai diệp trình lễ và một khai từ đốt, một khai từ đường có đó đăng và mâm chầu cao có hai chia rượu, trong đó có phẩm và lộc. Phẩm lộc gồm có 6 món, phẩm danh gồm có 6 món, phẩm lộc gồm có phẩm nói 6 mâm được rồi anh ơi. 6 mâm và phẩm lộc gồm có 2 món để dân cúng cụ quyền thất tổ ông bà. Tôi cũng đại diện họ nhà trai
rồi đại diện hội nhà gái đi nhận thâm vật để dân cúng. Sẽ không còn những nỗi buồn, chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao cùng đàn én trong vườn xuân. Luân tập và quý ông cùng quý bà. Hôm nay vào ngày 23 tháng 2 niên Giáp Thìn, tôi nhân danh được làm đại diện cho ông bà nữ trưởng tộc. Để nói lên những phần nghi lễ nếu có điều si chi sơ sức và thiếu sót, ngưỡng mong quý vị niệm tình quan hỷ và bổ chức thêm, làm cho buổi lễ được thêm phần long trọng. Chương trình hành lễ hôm nay gồm có phần thứ nhất thông gia thượng hương thượng đăng kính lễ của quyền kính lễ Phật. Phần thứ hai chú rể kính lễ của quyền kính lễ Phật. Phần thứ ba là phần lễ trăm họ và các bậc tiền nhân dài công dựng nước. Phần thứ tư là phần lễ ông bà gồm có ông bà nội và ông bà ngoại và ông bà còn hiện tiền. Phần thứ năm là phần lễ ơn sanh thành dưỡng dục phụ mẫu mạng. Phần thứ sáu là phần lễ bác chú cô cậu và dì dưỡng, trong đó có bác xui sau cùng là anh chị. Vậy tôi xin trân trọng kính mời ông bà nam tân hôn và ông bà nữ trưởng tộc đứng lên làm lễ thượng hương và thượng đăng. Đứng lên làm lễ. Rồi thượng đăng mình đắc cái quạt đó đi chú. Thông gia xá hai xá. Xì ra phía trước. Rồi xui ra cùng xì ra nào. Xá hai xá. Rồi, xui gia sát hai sát, hạ nhang đèn thấp xuống nào, tốt đấy nha. Rồi thẳng. Hai ông xui quỳ xuống, hai bà xui đứng được rồi. Cái quạt này giờ đèn tôi tắt tắt cái hàng cái này. Nam mô A Di Đà Phật. Thượng hương đăng nguyện giới tổ tiên chứng minh lòng con Thảo cháu Hiền, cầu thất tổ cửu quyền hộ độ. Nay lượng tập thông gia hội ngộ, cầu tổ tiên ban bố phước lành. Nay chúng con có chút lòng thành, cầu loan phụng xe diêm cầm sắc. Dây tơ hồng phụng loan siết chặt, hiệp cùng nhau son sắc nghĩa tình. Có ít lời cầu nguyện linh linh, cầu thất tổ cao minh chứng chiếu. Nam mô A Di Đà Phật. Sát thông gia đức linh. Sát một sát. Rồi đại diện của nhà gái cô Hương thì con chứng đi không? Là dược. Lại. Hồi nãy không nói trước. Con phần tiếp theo là tỉnh lễ Phật xá 46 luôn. Phần thông gia làm lễ hai con thờ đã xong, kính mời thông gia an toàn. Mới có tập lại chưa? Không gian đổi mới, đón hai đứa chúng ta mà thôi tình tu. Trời cao thành vương miền xa, khai lễ đăng quang vũ trụ trong đèn. Hoàng hậu về cao sang quyền quý, đẹp nụ cười quân vương vui. Và lâu đài mang tên tình ai, đón hai đứa chúng ta. Kính thỉnh quý vị và bạn nghi lễ đứng lên cho lễ trăm họ được thêm phần ơn. Cung thỉnh các vị tiền bối và các ngài chăm quan có công cứu nước và dựng nước. Phục hy trở về đây, con thỉnh các ngài thọ thực trà rượu bánh nước mà cảm ứng chứng chiếu cho hai họ làm lễ đính hôn cho hai trẻ. Vọng cầu hai họ tiên gia chứng minh hai kẻ thận hòa phá niên.
tiền khiên túc đến thương duyên, gọi nhuận ân đức tổ tiên tiền đoạt. Thủy chung bạch phát tạo khang nên duyên, cầm sắc phụng lô giao hoàng. Ngày nay hai họ một nhà, hiển dinh hạnh phúc khắp gia niên trường. Nam mô A Di Đà Phật. Còn là bước về vô tí xíu cùng tài sao lại 2 3 4. Họ có lễ trăm họ gì xong, kính mời quý vị an tọa. Rồi rồi, mời bà nội luôn thôi. Bên nội nội bà nội xây qua nhận giá một tay thôi nội. Một tay mẫu ạ. Ngoại mình qua thôi mẫu thôi. Ok đúng rồi, bà mẫu luôn rồi. Chị ơi, vậy nhìn nhìn ra nhìn qua đây vậy. Ủa đi thằng rồi dịnh lên thở rồi dịnh lên đi rồi chú ơi, dịnh đi ngủ vô giờ cái máy luôn chú ơi. Thở giờ máy luôn thôi. Cho dùng dùng dụng cái rồi tiếp tục luôn, ăn cái bên luôn nha chú. Bây giờ máy luôn rồi. Rồi ok, uống được rồi. Ta bước bước qua đây mời ông bà bên đây luôn. Dạ. Tôi đứng thẳng luôn. Cầm tay đi luôn. Rồi giờ máy luôn, đứng lên thôi. Hai bà giờ máy luôn đây. Hai bà. Rồi ok. Cậu đi, cậu đi, cậu đi. Vô. Ngon chậm. Đó. Đó. Tính ý ông bà cho cháu mình nó xá hay là lại xá đi không? Rồi xá xá lễ. Xá bốn xá không? Dạ. Rồi xong. Sanh thành dưỡng dục phụ mẫu mạng, con bưng rượu đưa cha mẹ. Nhớ buồn làm con phải hiểu, ai ơi hãy nhớ năm xưa, những ngày còn thơ không ai nuôi dưỡng. Công đức sinh thành người hỡi, đừng quên công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Người ơi làm người ở trên đời, nhớ công người sinh dưỡng đó mới là hiền. Dưỡng trong đó có bắt xuôi. Con xá thẳng hai xá luôn không? Con cùng quý ba. Phần lễ tiếp theo họ nhà trai là phần lễ trao kim ngân và tiền thông dụng, tức là vàng cho cô dâu, tiền phụ cho hai lễ nối và cưới. Vàng cho cô dâu bằng 3 cây vàng 24, tiền phụ cho hai lễ nối và cưới bằng 40 triệu đồng. Cho đàn pháo tay quý vị ơi. Không. Nói với anh mẹ rất thương em, thương vì nết na nhu mì ngoan hiền. Ý mẹ thầm mong em là dâu, xin em một câu hẹn ước, cậy người qua môi mai trầu cau. Chàng thương em xin lại thương, ba em mẹ em đồng ý, phần làm con cúi đầu xin vâng. Cô sao đi bên anh thật vui sao,
những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay cô em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui, thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được... Xa nữa. Gọi lên bên đây. Gọi xe ra phía trước. Rồi xe đâu vô, xe đâu vô, xe vô. Xe vô. Đưa vô đi chứ đâu cầm gì xe còn vài gì. Rồi sáng. Sáng sáng rồi đưa vô ngực. Đưa vô ngực. Rồi sáng sáng nữa. Hai. Rồi đưa cái vòng sáng. Rồi đó mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dẫu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui, thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc, được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dẫu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay là vừa qua thì cái phần trao kim ngân và tiền thông dụng đã xong. Tiếp theo là cái phần bên nhà gái có cho con bằng một cây vàng 24 ơn sanh thành dưỡng dục tới ngày hôm nay. Rồi chồng từ đây xa phút long đong, chàng về đã có thiếp mong. Chắc là người con thương rất nhiều, một ngày mẹ thấy con buồn vu vơ,
cánh hồng vẫn ở trong ngăn bàn, lá đâu đã vàng, hoa đâu đã tàn, câu sao nhìn con úa thu xa. Này con yêu ơi, con biết không, mẹ yêu con, yêu con rất nhiều. Những kỷ niệm lần đầu yêu suốt một đời đâu dễ quên. Vầng trăng kia sẽ soi ấm con, và sau cơn mưa nắng sẽ tròn, sẽ có một người yêu con hơn mẹ yêu. Phần lễ tiếp theo là phần lễ giẫm băng cầu tam nhật hậu thành hôn phản bái, noi theo gương thời đại cổ phong. Cử hành cuộc lễ đã xong, ba ngày trở lại vợ trong mâm chầu. Đó là nói tục cổ đời Tàu Tam Quốc, giữa hai cào Ngô Thục kết duyên. Vì lòng nghi kỵ đôi bên cho nên Khổng Minh bài kế quản nên ba ngày. Còn nay lưỡng tộc hòa hai chung hiệp, vợ bữa nay cho kịp giờ lành. Cầu cao nghi lễ đành rành, cử quyền thất tổ lòng thành chứng minh. Vậy tôi thỉnh ý quý ông cùng quý ba cho cháu có lễ vợ mâm trầu ngay ngày hôm nay. Một, sao nữa, hai, rồi. Miếng trầu, miếng cầu, ngày xưa, ngày xưa. Chữ tình, chữ duyên, ngày nay, ngày nay. Kết chặt vào trăm năm tình đôi lứa, hai họ tình thông ra giờ khăn thiết. Sẽ kết dây tơ hồng, đôi lứa nên vợ chồng, son sắc son lối duyên trầu cau. Đình đám duyên thắm duyên nồng, thuyền đã sang sông đậu bến uyên ương. Đang đang đình đám duyên tốt duyên lành, hạnh phúc trăm năm không hề phai úa. Miếng trầu, miếng cầu, ngày xưa, ngày xưa. Ngày nay, ngày nay. Miếng trầu, miếng cầu, ngày xưa, ngày xưa. Chương trình hành lễ đến đây đã xong. Tôi xin mạn phép tiệc đèn hồng kính thỉnh quý nhân vào nhập tiệc. Nâng ly chúc cạn rượu hương nồng, điểm tâm đơn giản trong tiệc họ. Nhiệt tình thông cảm thủy lòng son, mừng cho hai họ ngày đoàn kết hạnh phúc trăm năm nghĩa vẫn còn. Trân trọng kính mời và kính mời cho đàn pháo tay quý vị. Mm-hmm.
cùng bạn bè thân hữu, bây giờ là quý khách và cùng với họ nhà trai có mặt trong buổi tiệc ngày hôm nay. Hôm nay vợ chồng bốn nam có tổ chức buổi tiệc cưới du quyền cho cô con gái, được sự lời mời từ phía gia đình của vợ chồng bốn nam. Tất cả các quý khách gần xa nhấn chút thời gian đến đây chung vui cùng với bốn nam. Bốn nam không biết nói gì hơn, bốn nam xin gửi đến một lời cảm ơn, một lời chúc sức khỏe và một lời chào đến tất cả các quý khách chúng ta. Vâng, và buổi tiệc cưới cho đến khâu mời giờ hôm nay là đến khâu đãi tiệc, đôi khi nó cũng có một chút sơ sót. Út Nam xin tất cả quý vị khách chúng ta niệm tình bỏ qua chỗ Nam. Út Nam xin cảm ơn rất nhiều. Vâng, và để tiếp tục chương trình thì xin cho phép Lê Phương xin phép thay mặt cho gia đình dịch vụ trọn gói cổng gặp cưới âm thanh ánh sáng Vân 10 xin gửi đến toàn thể quý vị lời chúc sức khỏe, lời chào thân thương và trân trọng nhất. Miếng chầu nên nghĩa phu thê, mẹ cha đã định em về với anh. Hết rồi áo tím áo xanh, bây giờ em đã có anh là chồng. Một câu nói vô tình mới trở thành chân lý. Ai đã chấp cánh cho chim bay về tổ, ai đã tìm đường cho trai gái gặp nhau. Phải chăng ông Tơ bà Nguyệt đã xe mối bắt cầu để cho đôi uyên ương cùng hòa chung nhịp đập. Tình cờ anh gặp em đây, như cá gặp nước, như mây rập rồng. Mây rập rồng mây lòng cuồn cuộn, cá gặp nước bơi lội tung tăng. Khi thượng đế sanh ra con người, ông chỉ cho một nửa, mà một nửa kia chúng ta phải tự đi tìm. Và ngày hôm nay đây, cô dâu Ngọc Bích cũng đã tìm thấy một nửa yêu thương của đời mình, đó chính là chú rể Phú Thọ. Kính thưa toàn thể quý vị quan khách thân mến, trước khi đôi uyên ương của chúng ta ra mắt trước toàn thể quan viên hai họ, thì Lê Phương xin mời toàn thể quý vị hãy cùng hướng mắt về sân lễ để cùng chào đón những người đã bắt bếp lửa cũng như bắt nhịp cầu duyên, để cho đôi uyên ương được nắm tay nhau đưa con thuyền tình của mình cập bến bờ hạnh phúc. Không ai khác, đó chính là đại diện hai bên thông gia của chúng tôi trong phần nghi thức lễ du quy sáng ngày hôm nay. Thì xin mời toàn thể quý vị hãy cùng hướng mắt về sân lễ cho một tràng pháo tay thật to, thật dài để chào đón chủ hôn họ nhà gái ông Phan Văn Nam và bà Nguyễn Thị Mai Thảo. Một tràng pháo tay để chào đón chủ hôn họ nhà gái ạ. Và ngày hôm nay đây thì chủ hôn họ nhà gái của chúng tôi cũng đã đón tiếp chủ hôn họ nhà trai tại tư gia. Và ngay giờ phút này đây thì xin mời toàn thể quý vị hãy cùng cho một tràng pháo tay nữa thật to, thật dài để chào đón chủ hôn họ nhà trai ông Nguyễn Phúc Trung và bà Phạm Thị Thúy Hằng. Xin mời ông bà tiến về sân lễ. Còn son em cũng còn son, ước gì ta được là con một nhà. Vâng, đó cũng chính là những lời mộng ước của những đôi lứa yêu nhau. Khi yêu nhau ai chẳng ước mong được chung sống với người mình yêu, được nâng niu che chở quần bọc suốt cả cuộc đời này. Và ngày hôm nay đây, hạnh phúc ấy, niềm tin ấy đã đến với đôi lứa trẻ của chúng ta trong phần nghi thức lễ du quy sáng ngày hôm nay. Thì xin mời toàn thể quý vị hãy cùng hướng mắt về sân lễ để cùng chào đón đôi quy lệ nhất ngày hôm nay. Một tràng pháo tay
vị quan khách thân mến. Hôm nay là ngày 1 tháng 4 năm 2024, cũng tức là ngày 23 tháng 2 năm Giáp Thìn. Gia đình ông Phan Văn Nam và bà Nguyễn Thị Mai Thảo, ngụ Châu Thành, An Giang, chính thức được kết thông gia cùng với gia đình ông Nguyễn Phú Trung và bà Phạm Thị Thúy Hằng, ngụ thành phố Long Xuyên, An Giang, tổ chức buổi lễ du quy cho con. Đó chính là cô dâu Ngọc Bích, chuẩn nữ sánh viên cùng với chú rể Phú Thọ, chuẩn nam. Lê Phương xin phép thay mặt đại diện cho đại gia đình xin gửi đến toàn thể quý vị một lời chào tri ân chân thành và sâu sắc nhất.
cho say cùng vui em ơi, uống cho say cùng vui anh ơi. Anh em ta lâu ngày gặp nhau, nâng ly ta chúc ngày vui mới. Uống cho say ngất cuộc đời, uống cho say cậu hai anh ba, uống cho say chị năm anh tư. Bên nhau chung vui cùng càng ly, anh em ta 100% vô. Uống cho quên hết đường về, cuộc đời luôn đầy sóng gió, đời người lúc vui lúc khó. Chỉ bằng anh em ta lâu ngày gặp nhau, lại ra cho đã cái cuộc đời. Uống cho say 1, 2, 3 vô. Uống cho say cùng nhau nâng ly, câu ca hân hoan niềm hạnh phúc, vui say cho tâm hồn phơi phới. Uống cho quên hết sự đời, quên hết sự đời. Cùng vui anh ơi, anh em ta lâu ngày gặp nhau, nước ly ta chúc ngày vui mới. Uống cho say ngất cuộc đời, uống cho say cậu hai anh ba, uống cho say chị năm anh tư. Bên nhau chung vui cùng càng ly, anh em ta 100% vô. Uống cho quên hết đường về, cuộc đời luôn đầy sóng gió, đời người lúc vui lúc khó. Chỉ bằng anh em ta lâu ngày gặp nhau, lại ra cho đã cái cuộc đời. Uống cho say 1, 2, 3 vô. Uống cho say cùng nhau nâng ly, câu ca hân hoan niềm hạnh phúc, vui say cho tâm hồn phơi phới. Uống cho quên hết sự đời, quên hết sự đời. Câu ca hân hoan niềm hạnh phúc, vui say cho tâm hồn phơi phới. Uống cho quên hết cái sự đời.
hỡi khoan hò khoan anh, nguyện yêu em thật lòng. Mình ở bên nhau đời là vui biết bao, cuộc dây tơ duyên hai đứa thương quá trời. Em đã đem lòng yêu lấy anh hỡi chàng ơi, nếu mai về sau anh chờ em theo dõi. Mình ở bên nhau. Rồi nha, hết năm nay mà không thấy là tôi mét ba bà mắng anh giờ. Tôi thức giấc long không có chờ ai, mong một mai em tới mang theo điều ho đưa vô. Mai để tôi về chủ nhà, anh sẽ lo trồng rau, nấu những chén cơm ngon chờ em thế thôi. Trên dưới vui mừng ngày mình cùng chung đôi, là ngày hai lần ta uống rượu giao môi. Mình ở bên nhau cuộc đời vui. Sắc nguyện trọn đời mình bên nhau. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phong ba chẳng lo ta sát giai kề, thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá giới anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi.
đồi xanh bát ngát yên bình. Quê hương em có hoa thơm ngát hương tình, xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình, mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về dinh. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bão phong ba chẳng lo ta sát giai kề, thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh, đời này được có bao lâu yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui, thiệp hồng ngày cưới trao tay ta sẽ xứng nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát yên bình, quê hương em có hoa thơm ngát hương tình, xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình, mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về dinh. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh, đời này được có bao lâu yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui, tiệp hồng ngày cưới trao tay ta sẽ xứng nhau mình ơi. Bong bong, chờ người mai mối để sớm tối có em chung phòng, để anh thôi tương tư trong lòng, còn tìm dần lối cho ta cùng nhau về xây giấc mộng. Qua nhà em, quanh tay cúi đầu xin phép tia má, cho anh từ đây được làm con ở trong nhà. Thấy ghê hồng, người sống chờ ngày mình lên xe bông. Em ơi từ nay là em phải kêu anh bằng chồng. Giờ anh đã chúc xong xuôi làng trai đi qua rước dâu đông vui, sẽ hơi kết qua màu trong lòng anh thêm nôn nao. Quang viên hai hò rộn ra hò reo, lứa đôi tình thêm mặn mà, hai nhà thông gia cười ha ha. Trai nắng vui ghê, tiếng nhạc sập xinh đám cưới đôi mình linh đình. Mấy năm qua rồi cuộc đời anh cứ mãi lòng bong, chờ người mai mối để sớm tối có em chung phòng, để anh thôi tương tư trong lòng, còn tìm dần lối cho ta cùng nhau về xây giấc mộng. Qua nhà em, quanh tay cúi đầu xin phép tia má, cho anh từ đây được làm con ở trong nhà. Thấy ghê hồng, ghê xong chờ ngày mình lên xe bông. Em ơi từ nay là em phải kêu anh bằng chồng. Giờ anh đã chúc xong xuôi làng trai đi qua rước dâu đông vui, sẽ hơi kết qua màu trong lòng anh thêm nôn nao. Quang viên hai hò rộn ra hò reo, lứa đôi tình thêm mặn mà, hai nhà thông gia cười ha ha. Lâu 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 thì ta mới nhậu một lần, vui lên đi cùng nhau say hết đêm. Xe đắp tương lai cầm bàn tay hứa yêu em mai sau này. Giờ lần đã chúc xong xuôi làng trai đi qua rất dâu đông vui, sẽ kết hoa màu trong lòng anh thêm nôn nao. Quan viên hai hò rộn ra hò reo, lứa đôi tình thêm mặn mà, hai nhà thông gia cười ha ha. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
tài gái sắc, đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu, ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ôi dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì ngần ngày chi một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau, đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trai tài gái sắc, đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu, ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ôi dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì ngần ngày chi một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa mình cũng tranh thủ thời gian đi. Mình nói trước thôi, thời gian nó cũng đến rồi, cũng thỉnh hai ông trưởng tộc hai bên dùng chung rượu mình tiến hành làm lễ đi. Cạn luôn. Vâng, kính thưa hội đồng lưỡng tộc và quý vị quan khách và quý ông cùng quý bà, hôm nay vào ngày 24 tháng 2 niên Giáp Thìn, tôi sẽ thấy bên trưởng nữ có cháu gái Tiết Hạnh và bên trưởng nam có cháu trai Trung Hiếu. Hai cháu này chờ đợi với nhau cho đến ngày ông Tơ bà Nguyệt xe duyên kết nợ hai họ giao hòa làm thông gia và chọn ngày tháng niên này và trình lên cửu quyền và báo giới lưỡng tộc làm lễ thân nghính cho hai cháu. Trước giờ hành lễ Nam Đường, ông đại diện Nam Tân Hôn có trình nạp lễ. Lễ nạp gồm có một khai diệt trình lễ và một khai từ đường có đôi đăng và mâm chầu cao có hai chai rượu, trong đó có phẩm và lộc. Phẩm lộc gồm có hai món, phẩm vật gồm có bốn mâm để dâng cúng cửu quyền thất tổ ông bà. Kiều già ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau, đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Vì giàu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về Vinh, anh hứa yêu em mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em dìu đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu. Nam mô A Di Đà Phật, thượng hương đăng nguyện giái tổ tiên, chứng minh lòng con Thảo cháu Hiền, cầu thất tổ cửu quyền hộ độ. Nay lưỡng tộc thông gia hội ngộ, cầu tổ tiên ban bố phước lành. Nay chúng con có chút lòng thành, cầu loan phụng xe duyên cầm sắt. Dây tơ hồng phụng loan siết chặt, hiệp cùng nhau son sắt nghĩa tình. Có ít lời cầu nguyện linh linh, cầu thất tổ cao minh chứng chiếu. Nam mô A Di Đà Phật xá. Lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó con lo. À, phần tiếp theo là tăng gia nhân chuẩn bị xong bước ra làm lễ. Trời đã xé rời chi hồng để chúng ta nên giờ chồng. Đồng ruộng xanh mênh mông trời đông, nhà chúng ta ven hai bờ sông, có nhịp cầu đưa lối. Mình đã yêu nhau từ thuở nào, lời mến thương dân tràn ngọt ngào. Kề vai nhau trăng lên bờ ao, thề ước kia trăm năm đổi trao, câu chuyện trầu cao.
yêu thương thêm đậm đà, không hề lìa xa. Rồi chấp lại xã bốn xã luôn. 1, 2, 3, 4. Rồi mời hai bà trước đi. Họ họ mời hai bà trước đi. Rồi hai bà nhận ngủ một tay thôi, giờ cái máy của luôn là bảy ơi, giờ máy luôn này thọ. Ừ bảy ơi, đúng rồi hả. Rồi em nhận lại, trả lời đi thọ. 1, 2, tiếp theo là cái phần lễ ơn sanh thành dưỡng dục của cha mẹ mấy chục năm nay. Rồi bưng rượu mời cha mẹ. Có lẽ cần một cái gật đầu xin cha mẹ về bên anh, để chẳng may đường về chưa đông đã xe, có bàn tay chở che em này. Cái gật đầu dù trắng sáng dòng nhưng chỉ cần được bên em, để sẽ chia và dù cho ai có lỗi, sẽ là anh giữ chân em lại. Vì tìm được nhau phải đâu dễ dàng. Bị nghe sắp tới rồi đó nghe không? Rồi con xá thẳng ra phía trước hai xá bác chú cô cậu dì dượng anh chị luôn cái 1, 2 xá con. Rồi xong, ông cùng quý bà cho hai cháu có lễ dở mâm chầu ngay ngày hôm nay. Hai con xá 2 xá. 1, 2 rồi mỗi đứa quay quen bên. Miếng trầu nên nghĩa phu thê, mẹ cha đã định em dìa với anh. Hết rồi áo tím áo xanh, bây giờ em đã có anh là chồng. Lấy nhau từ thuở tay không, tình nghèo trên sông bồng bềnh gieo neo. Quý nhau là tấm lòng son, gian nan vẫn giữ vẹn tròn thủy chung. Đồng lòng tác cạn biển đông, đồng lòng tác cạn biển đông, đồng lòng tác cạn biển đông, đồng lòng tác cạn biển đông. Em ơi, hai vợ chồng mình nhớ thương nhau suốt đời nghe em. 3, 4 rồi hai đứa xây ra phía trước chờ Út tí xíu. Vâng, kính thưa hội đồng luận tập và quý ông cùng quý bà, phần chương trình hành lễ đến đây đã xong. Rồi tôi cũng thay lời cho họ nhà trai kính thỉnh bên họ nhà gái đưa cô dâu về quê chồng, sau đó dùng một buổi tiệc thân mật với họ nhà trai chúng tôi. Trân trọng kính chào và xin trình lễ kiếu, vỗ tay quý vị ơi.
làn tóc bay bay. Anh thương em đã lâu nhưng giấu trong lòng, chỉ mong một ngày nắm đôi bàn tay. Anh thương em thiết tha chính trong mười chờ, như chờ ngày mà non trổ bông. Anh thương em cô gái son sắc yêu kiều, duyên dáng mi miều nàng thơ miền Tây. Mình nên kết đôi rồi, mình thân nhau đã lâu. Nhà ta ngăn cách sông, lấy dây tờ hồng ta bắt nhịp cầu. Ngày nước lớn xuôi dòng, thuyền anh qua rước dâu. Hừng đông trong sớm mai, trao qua lên đèn làm lễ cao trâu. Anh đơn sơ, con trai nhà nông, em gái quê ngát hương sen hồng. Anh đây không mơ, con dân nhà cao, trong mái tranh gió dòng mình có nhau. Tương tre xanh, nụ khoai hàng me, mưa ghé thăm luống rau trưa hè. Đêm nay trăng thanh, ta ôm bình yên.
bởi quá thương em ngờ năm rưỡi sang năm mừng ăn lên anh hút em về làm dâu. Rộn ràng hạnh phúc đang tràn dân, nồn nao lâng lâng sao xuyến đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thăm đường tình. Tình kết trái đắm chồi xanh non thơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu ta xuống kết bông 10 giờ, bên chú rể lên trần che lỏng vàng lá chuối, xây tổ ấm nguyên nương mơ ước ngày nên đôi. Vâng, kính thưa hội đồng lưỡng tộc và quý vị quan khách và quan chức và quý ông cùng quý bà. Hôm nay vào ngày 24 tháng 2 niên Giáp Thìn, tôi xét thấy bên trưởng nữ có cháu gái Tiết Hạnh và bên trưởng nam có cháu trai Trung Hiếu. Hai cháu này chờ đợi với nhau cho đến ngày ông Tơ bà Nguyệt xe duyên kết nợ hai họ giao hòa làm thông gia và chọn ngày tháng như này trình lên cửu quyền và báo giới lưỡng tộc làm lễ thân nghín cho hai cháu. Trước giờ lễ năm đường, tôi nhân danh được làm đại diện cho ông bà nam tân hôn để nói lên những phần nghi lễ. Nếu có điều chi sơ sức và thiếu sót, ngưỡng mong quý vị niệm tình quan hỷ và bổ chính thêm làm cho buổi lễ được thêm phần long trọng. Chương trình hành lễ hôm nay gồm có phần thứ nhất thông gia thượng hương thượng đăng kính lễ của quyền kính lễ Phật, phần thứ hai tân gia nhân kính lễ của quyền và kính lễ Phật, phần thứ ba là phần lễ trăm họ và các bậc tiền nhân dài công dựng nước, phần thứ tư là phần lễ ông bà gồm có ông bà nội và ông bà ngoại và ông bà còn hiện tiền, phần thứ năm là phần lễ ơn sanh thành dưỡng dục phụ mẫu mạng, phần thứ sáu bác chú cô cậu và dì dưỡng, trong đó có bác xui, sau cùng là anh chị. Vậy tôi xin trân trọng kính mời ông bà nam tân hôn và ông bà nữ trưởng tộc đứng lên làm lễ thượng hương. Anh Tư đốt giùm 3 cây nhang đó giùm anh Tư. Mỗi tờ duyên
chung sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sờn, ta một lòng bên nhau. Nam mô A Di Đà Phật, thượng hương đăng nguyện giấy tổ tiên, chứng minh lòng con thảo cháu hiền, cầu thất tổ cử quyền hộ độ. Nay lưỡng tộc thông gia gia hội ngộ, cầu tổ tiên ban bố phước lành. Nay chúng con có chút lòng thành, cầu loan phụng xe duyên cầm sắc. Dây tơ hồng phụng loan siết chặt, hiệp cùng nhau son sắc nghĩa tình. Có ít lời cầu nguyện linh linh, cầu thất tổ cao minh chứng chiếu. Nam mô A Di Đà Phật, xá một sắc. Đẹp duyên đôi lứa rộn ràng trong đàn kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thăm đường tình. Tình kết trái đắm chồi xanh non thơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu ta xuống các bông mười giờ, bên chú rể lưng trần che lỏng vàng lá chuối, xây tổ ấm uyên ương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ duyên từ đây gắn bó trầu cao, đến trăm năm thủy chung sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sờn, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu thả xuống kết bông mười giờ, bên chú rể ông bà nội và ông bà ngoại và ông bà thiên tiên một tay nữa bà nói chụp ảnh máy luôn rồi ơi, giữ lại bằng máy ngoài nói rồi máy giờ máy chụp ảnh cái uống này đúng rồi rồi bà nói cái gì chút luôn rồi em muốn uống miếng luôn gắn không gắn không đâu đâu nó có một lần. Bà nội cho chiều bà nội. Bà nội cho chiều hôm nay đứa một bánh ăn. Rồi bà nội nhận tiền. Bà cho luôn nè. Rồi nhận tiền con em, nhận tiền con em nè. Bánh ăn cho hai đứa đó. Rồi hai đứa đỡ lại. Dạ. Rồi tiếp theo là ơn sanh thành dưỡng dục cha với mẹ. Bây giờ cho đưa hai bên nữa sao? Sẽ vẫn như mai lời mẹ dạy con đó, sẽ vẫn như mai lời dạy của cha đó. Dẫu có sương vui đau buồn, hãy bước lên đỉnh. Theo là bác chú cô cậu và dì dượng nè. Thì cái máy luôn hai chị ơi. Được quá. Rồi hai bà ủng tụng đi luôn. Cùng đi hai bà cùng đi vô. Giúp. Đó, hết. Đại nãy tôi chị góp đầy chút. Giúp sao? Đưa uống rồi móc tiền để ra nghe. Rồi ly xì, ly xì, ly xì. Có ai điên gì không? Quên không? Rồi để cho hai chị cho tiền xong hai bà vô. Có đi chất cho thiệt không cho không. Rồi cho uống cái chớp đây. Đúng rồi, đưa qua đây. Rồi ai ai đưa tiền người ta cút
Chịu không nói lên cha đậu. Chạy quá. Rồi, ok. Rồi, mời luôn nè, mời luôn luôn. Chú nghỉ giới mời nè. Chú ơi, đứng sáng vô chị. Chú vô chén không? Sáng vô chị chứ, thay người ra. Đúng rồi, ok, đó nè, hai ba. Hai ba cũng đi coi. Vô, chăm chăm nha. Rồi, nãy là chéo như chăm chăm. Lấy con lại, lấy con lại. Rồi, còn ai nữa không? Còn ai bắt chú cô cậu gì vậy gì đó không? Chú, khoan. Chưa đến đại xong. Khúc đi anh, khúc đi. À, thế mốt, chào anh chị. Rồi, nhận nha, nhận chị luôn nè, nhận chị luôn đem luôn. Đúng rồi. Bỡ tay vợ con lên đó nọ. Rồi, đem luôn, đúng rồi. Ai ba anh chị nè. Đứng lên vô kia. Hai ba. Ông ngồi mới vô cái khai. Rồi, không quá không phải rồi, đỡ bên đi em, đỡ bên đi cho mình. Rồi, chị kể cho anh đi, vô bên kia. Rồi, ok. Rồi, anh chị ngước lên nhìn cái máy luôn anh chị ơi, ngước lên cô dâu ơi, tươi nè. Đúng rồi, ok. Cũng đi không anh? Cũng đi không? Chị luôn, cũng đi luôn nè, vô nè. Cũng đi. Cũng đi, vô, vô, vô. Không phải hai chị chồng đâu. Em. Cũng được, cái nào cũng được. Rồi, giúp luôn. Rồi. Chú hai xá đi con, cô cậu gì Dương xá chung thống nhất đi. Rồi phần anh chị hai xá nữa là xong rồi đó con ơi. Vâng, cũng kính thưa hội đồng luân tộc và quý ông cùng quý bà, chương trình hành lễ đến đây đã xong. Tôi xin mạn phép tiệc đèn hồng kính thỉnh quê nhân vào nhập tiệc, nâng ly chúc cạn rượu hương nồng, điểm tâm đơn giản trong tiệc mọn, nhiệt tình thông cảm thủy lòng son, mừng cho hai họ ngày đoàn kết hạnh phúc trăm năm nghĩa vẫn còn. Trân trọng kính mời và kính mời. Tiền tao sẽ lo, ôi quá tiếc giờ tụi
trên đời. Ngày đám cưới đã thật xinh, rước nhau đi về quê, pháo hoa đông đưa người thương. Đâu ai biết đâu, nhìn tơ hồng lại thầm mong nồng. Đừng nên gia lập tức. Và giờ đây để những ơn công lao trời biển của cha và mẹ, thì Thùy Chi sẽ được trân trọng mời lên sân lễ những đấng sanh thành, những người đã có công nuôi nấng dạy dỗ con dâu chú rể có được niềm vui hạnh phúc lớn lao như ngày hôm nay. Và về phần đại diện chủ hôn ngày hôm nay, thì Thùy Chi sẽ được vinh danh và xướng tên để chúng ta cùng tiến lên sân lễ, cùng nhận những ly rượu hương kính của cô dâu chú rể dâng đến thay lời cảm ơn. Và đầu tiên đại diện chủ hôn ngày hôm nay xin được trân trọng mời lên sân lễ sự hiện diện và có mặt của ông bà, ông Nguyễn Phú Trung, bà Phạm Thị Thúy Hằng, ngụ khu Tây Khánh 8, phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên, An Giang. Mở trang vỗ tay cho đại diện chủ hôn hôm nay. Quý mừng được viết chung tên trên cánh thiệp hôn đại diện chủ hôn họ nhà gái. Là sư tôn phụ mẫu của dù xinh đẹp ngọc bích, xin được trân trọng người lên sân lễ sự hiện diện đẹp có mặt của ông Phan Văn Nam, bà Nguyễn Thị Mai Thảo, ngụ ấp Cần Thới, xã Cần Đăng, Châu Thành, An Giang. Một trang vỗ tay nâng niu cho đại diện chủ hôn nhà gái. Quý vị thân mến, chúng ta được biết tình yêu luôn được bắt đầu từ đời mắt. Ngày mai sẽ bắt đầu là ngày hôm nay. Và với cái nhìn lần đầu tiên ấy, thì chú rể điện trai Phú Thọ đã say đắm bên cô dâu xinh đẹp ngọc bích đến suốt cuộc đời. Và quý vị ơi, ngày chờ tháng đợi là đây. Tôi chỉ còn muốn thời gian của toàn thể tất cả quý vị, chúng ta hãy hướng mắt về đời uyên ương, hạnh phúc lộng lẫy xinh xắn cái ngày hôm nay. Và xin được trân trọng mời lên sân lễ chú rể điện trai Phú Thọ
xứng duyên của cô dâu xinh đẹp Ngọc Bích. Mời trao cái tay nâng niên trên đơn của chúng tôi cùng tiến về sân lễ. Phút ngày hôm nay sân lễ chúc mừng về đây là đại gia đình hạnh phúc ngày hôm nay. Xin mời đại gia đình của chúng ta sử dụng một cái cúi đầu chào tất cả quan khách quý, thay lời cảm ơn đã đến chúc thời gian quý báu tại đây. 1, 2, 3 xin đại trân trọng cảm ơn. Kính thưa quý vị thân mến, nghi thức đầu tiên đã được hoàn thành. Giờ đây xin mời chú rể đẹp trai chúng ta hãy nhiều cô dâu xinh đẹp của mình tiến đến tháp ly để chúng ta tiến hành nghi thức khai sự trăm ban. Đẹp trai và cho sự hiếu kính, cô dâu và chú rể sẽ đạt được phần rất là dễ thương quý vị. Vâng, và cảnh tượng đẹp mắt nhất đã diễn ra trên sân lễ ngày hôm nay. Chú rể điện trai Phú Thọ, cô dâu xinh đẹp Ngọc Bích đang hạnh phúc bên nhau. Họ đang tay trong tay, vai kề vai, đầu tựa đầu sát vào nhau, sắp những cái sự tình yêu, những cái sự hiếu kính để dẫn đến cha mẹ. Cảm ơn cha mẹ đã sinh ra và nuôi nấng và dạy chúng con có được niềm vui hạnh phúc ngày hôm nay. Mở cổng tiền ra đi quý rể. Wow, quá tuyệt vời luôn nè. Chú Giang chỉ định tình yêu thương cha mẹ, tình yêu thương hạnh phúc của đứng đôi. Sự đang ta sắp ngày nào biết đâu mong đợi có ngày hôm nay. Sắc gì cho má em hồng, cho môi em hướng cho lòng anh say. Dù hồng xin hãy trong tay, cùng nhau ta sống tình bên nhau suốt đời. Xin được cảm ơn Phú Thọ, xin được cảm ơn Ngọc Bích rất nhiều. Và đây là xin mời cô dâu chú rể chúng ta hãy cùng dâng những cái sự hiếu kính đến cha và mẹ. Chúng con xin được dâng kính đến cha mẹ và cô dâu xinh đẹp Ngọc Bích. Xin được nói lời cảm ơn ba mẹ và hãy sẽ là người con dâu hiếu thảo của ba mẹ. Hãy lấy hiếu kính tiếp theo, một tay con kính dân cha, một tay xin kính dân mẹ. Chữ chung xin để dành cha, chữ hiếu dành mẹ, tôi ta chữ mình. Rồi, cứ đẩy về vị trí đi con ơi. Một chút xíu nữa MC sẽ thay lời ông bà chủ hôn ngày hôm nay để gửi đến tất cả quý vị những lời cảm ơn chân thành và một mạch nhất. Và để kết trận mới tình thâu gia thì xin mời hai gia đình chúng ta tiến lên một bước đi ạ, để chúng ta có một cái cùng ly. Và quý vị ơi, MC rất là trân trọng những ly rượu và ly bia của quý vị. Chúng ta hãy khai và cùng xót đầy ly của mình để chúng ta cùng nâng ly lên thật cao hơn thật lớn. 1, 2, 3 cùng với MC để chúc mừng cha hò, một bên đóng dòng hèn và một bên mừng rễ thảo ạ. Ly lên, ly lên, nâng ly lên quý vị cùng hơn thật lớn. 1, 2, 3 cạn ly luôn quý vị ơi. 100% không say là không về ạ. Xin được kính chúc mối thân thiết của hai bên gia đình sau ngày hôm nay sẽ ngày càng keo sơn và thắt chặt hơn. Một bước để chúng ta có một cái bắt tay đây ạ, để chúng ta chụp và lưu lại bức ảnh kỷ niệm đẹp ngày hôm nay để kết chặt mối tình tham gia của mình ngày thành kề sơn gắn bó hơn nữa. Và xin mời anh Xuân đẹp trai chúng ta hãy nhiều anh Xuân của mình như quát trở về bàn tay. Và hãy xin chị Xuân nữ chúng ta cũng có một cái bắt tay đi ạ, để chúng ta chụp và lưu lại những bức ảnh kỷ niệm đẹp ngày hôm nay, lưu lại về sau cho con cháu của chúng ta có thể noi theo. Rất là dễ thương ạ, mình đứng thẳng thẳng chút xíu đỉnh không quá. Rồi, rất là dễ thương quý vị. Ngọc Bích cùng với Phú Thọ đang bên nhau, rất là hạnh phúc quý vị. Sẽ cùng các chiếc bánh xảy ra và kể từ đây mãi mãi về sau, các bạn trẻ sẽ xin về chung một mái nhà. Họ sẽ không đề xuất những niềm vui, những nỗi buồn, những khó khăn, những vất vả của cuộc sống sau này. Họ sẽ luôn bên nhau đến suốt cuộc đời. Một chút xíu thì cô dâu, múc một chút xíu nè.
Thì nụ hôn sẽ được ngưng à, quý vị đồng ý không ạ? Chúng ta vỗ tay thật lớn cùng MC ạ. À, chị đừng ngưng vỗ tay thì buông ra nghe chú rể. Rồi mình cân bằng quần nhau đi ạ. À, rồi ôm eo cô dâu đi chú rể ơi, rất là dễ thương ạ. À, cùng đếm với anh chị ơi, cùng vỗ tay cùng em ạ. À, rồi vỗ thật lớn ạ. À,
ăn một chén. Tiệc cô sau cùng đi ta rất hoẹn. Đức liền ly này cứ chút cháu tàn làng. Đức liền ly này cứ chút gái dây nhanh. Chút hết làng ta đều ăn tất cả làng. Cô nào mà ở quán, còn mời làm nhà.
em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm, cho một ngày lành trong năm anh sẽ qua anh thương em về, và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê, đinh đang pháo nổ rộn ràng từ đây tiếp sẽ theo chàng. Nếu như cuộc đời này không có em thì anh đây biết xong làm sao, dù cho có sang giàu thế nên anh về anh thưa má ba, hẹn ngày đi qua nhà em xin kết tình mà thông gia. Em ơi bằng lòng đi em, anh thương em thương nhất trên đời, dù giật đôi sao giờ anh để chẳng dối nửa lời, ngọt vui mình cùng chia sớt, ta thương nhau trước sau như một, rồi mình tòa thè tu tí mai sau đón thêm đàn con. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm, cho một ngày lành trong năm anh sẽ qua anh thương em về, và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê, đinh đang tàu nổ rộn ràng từ đây tiếp sẽ theo chàng. Nếu như cuộc đời này không có em thì anh đây biết xong làm sao, dù cho có sang giàu thế nên anh về anh thưa má ba, hẹn ngày đi qua nhà em xin kết tình mà thông gia. Em ơi bằng lòng đi em thương nhất trên đời, dù giật đôi sao giờ anh để chẳng dối nửa lời, ngọt vui mình cùng chia sớt, ta thương nhau trước sau như một, rồi mình tòa tè tu tí mai sau đón thêm thằng cu. Em ơi anh thương em xây đi để năm sau mình đâu mê trai đầu lòng. Em ơi